Đào tạo lái xe Tiến Thịnh xin kính chào quý khách. Tự hào là đơn vị uy tín, chúng tôi chuyên tuyển sinh các hạng xe máy A, A1, ô tô hạng B, C1 và nâng hạng C, D, E, CE. Ngoài ra, trung tâm còn hỗ trợ tư vấn đổi bằng, khôi phục bằng quá hạn, cấp lại bằng lái đã mất. Với đội ngũ hướng dẫn tận tình, thủ tục nhanh gọn, học phí hợp lý, lịch học linh hoạt theo nhu cầu, chắc chắn sẽ làm hài lòng quý khách. Mọi chi tiết xin vui lòng liên hệ số điện thoại 0339 56 8668. Đào tạo lái xe Tiến Thịnh, học là đỗ, lái là chắc tay. Xin chân thành cảm ơn.